Đây là căn villa tại mặt tiền Nguyễn Văn Thú, quận 1 với giá 88 tỷ, giảm về 84 tỷ tại địa chỉ 2224 Nguyễn Văn Thú, phường Đa Cao, quận 1, nay là phường Tân Định, thành phố Hồ Chí Minh, với diện tích đất chứng nhận là 149,4 m2, với bề ngang 8,3 và dài vào 18, với kết cấu là 4 tầng, nhà mới xây dựng, pháp lý sổ hồng riêng hoàn công đầy đủ. Vị trí căn nhà là nằm giữa trục đường Nguyễn Bình Khiêm và Mã Thị Lựu, cách bờ kè Hoàng Sa và Trường Sa chỉ tầm khoảng 500 m. Khu vực tập trung nhiều văn phòng, cơ quan chính phủ và công ty lớn, thuận tiện cho kinh doanh hoặc làm văn phòng đại diện. Với giá chào bán là 88 tỷ, nay là về là 84 tỷ. Tạm tính là 563 triệu trên mét vuông, bao gồm cả kết cấu. Tại thời điểm tháng 10 2025, anh chị quan tâm kết nối với Long Hoàng 0977 643 707 để gặp trực tiếp chủ nhà và thương lượng giá tốt nhất.